khoa học rocket nhưng thực ra nó phức tạp hơn rất là nhiều. This may hopefully makes you laugh, but it is no joke. Thực ra là ví dụ buồn cười như vậy khiến mọi người có thể cười nhưng thực ra nó không phải là cái chuyện đùa. It is really difficult. Thật sự rất khó khăn. It is, the last bullet says, it is connecting incompatible dots. People, machines, money, good and bad days. 24/7. Giống như mọi người đọc cái câu cuối cùng đây ạ, tức là cái việc sáng tạo thực hiện cái công việc kinh doanh nó giống như là việc cố gắng kết nối những cái chấm mà không tương thích với nhau. Bản chất của nó là không tương thích rồi về con người, máy móc, tiền bạc, những cái thời tiết thuận lợi, tức là những cái điều kiện thuận lợi, những cái điều kiện không thuận lợi. In rocket science, you can be in the back office. You can drop the pen, you can go home, you can take a week absence leave, come back, pick up the pen, continue, not in business creation. Trong những cái điều gọi là khoa học mới mẻ, khoa học mà tạo ra lúc rocket là nhiều khi là mình có thể ngồi ẩn sau trong bàn giấy, mình có thể nhặt bút lên, đặt bút xuống rồi về nhà nghỉ ngơi cuối tuần, nhưng thực ra khi mà làm doanh nghiệp là không làm như vậy được. So there is no university domain to support this business creation. Thế mà hiện nay thì trong các trường đại học thì lại chẳng có cái mảng nào để hỗ trợ cho cái việc là sáng tạo công ty cả. Not many people understand this point. Mà không phải là nhiều người hiểu điều này nữa ạ. But imagine if swimming, the ability to swim, if that was the absolute critical survival skill, would you send your kids to a school where the teachers cannot swim? Bây giờ mọi người thử ra một cái ví dụ tương tự là nếu chúng ta tưởng tượng kỹ năng biết bơi là một kỹ năng mà tối cần thiết đối với sự sống con của mình, thì liệu mình có chấp nhận là gửi con của mình đến học bơi ở một cái người mà không biết bơi không? There is a gap between theory and practice, and the gap is vast. Thế thì chúng ta thấy rõ ràng là có một cái khoảng trống, mà khoảng trống này thì quá lớn giữa cái thực tế và cái nhu cầu. There is something I refer to as knowledge mountain. Thế thì có một cái mà tôi gọi là cái núi hay là cái tháp kiến thức. There is no shortcut to the top. Mà đi lên núi này, lên tận đỉnh thì chẳng có cái đường tắt nào cả. There is no business school, no MBA that prepares you straight to the top. Và không có một cái chương trình MBA hay là một cái trường dạy kinh doanh nào mà chuẩn bị cho mình một phát là lên tới đỉnh cả. For a nation, region, company and individual, you have to start from the ground. Cho nên là tất cả các nơi, từ quốc gia, từ từng cá nhân hay là từng doanh nghiệp thì bao giờ cũng phải bắt đầu từ dưới chân núi mà lên thôi. Mindset Đầu tiên hết là phải tư duy. is key to success. Cái tư duy chính là cái yếu tố cốt yếu, gọi là chìa khóa để thành công. Sharing your thoughts, deepest desire, speaking up is important. Thế cái điều rất là quan trọng tức là phải chia sẻ và nói lên cái suy nghĩ của mình. We capture it in the word of creativity. Tiếp theo, chúng ta dùng cái từ ở đây ngay chỗ cái phần một đó là cái tính sáng tạo. In short, creativity differentiates us from animals. Tính ra, đó một cách bằng tắt tức là cái khả năng sáng tạo chính là cái điều biến cho chúng ta khác với con vật. And it deals with improving of a product, Và of a process. chính cái tính sáng tạo như vậy nó mới giúp cho mình cải thiện một sản phẩm, một quy trình hay là một chức năng. It is relevant to all age groups, all sectors of the economy. Điều này cũng đúng cho bất kỳ là cái nhóm tuổi nào hay là bất kỳ cái thành phần nào của nền kinh tế. Once you are accepting this, you are able to move to innovation floor. Và khi mà mình đã chấp nhận cái điều đó thì chúng ta mới chuyển sang được một cái tầm gọi là cái tầm đổi mới sáng tạo. Innovation are those big creative ideas systematically taken up to use. Thế thì cái đổi mới sáng tạo tức là một cái ý tưởng sáng tạo mà mình có thể đem ra mình sử dụng được. And only once you understand innovation and accept you have to manage, control, there's a process that are boring things. Then you can move to the top floor. Thế thì sau khi chúng ta hiểu được cái chuyện về đổi mới sáng tạo và mình quản lý, mình sử dụng, mình đưa ra được những cái cụ thể rồi thì mình mới có thể lên tới cái phần thứ ba, phần cao trên cùng. Enterprise creation is not just patenting something. It's not just creating an app. It is creating an enterprise. Cái phần thứ ba tức là tạo ra doanh nghiệp, sáng tạo doanh nghiệp nó không phải chỉ là cái chuyện là đi đăng ký bản quyền hay là tạo ra một cái app, mà nó là một cái chuyện khác. Managing individuals, lowering
customers, convincing suppliers, financiers. Có nghĩa là thứ nhất là phải tạo ra được khách hàng, phải thu hút được khách hàng, phải quản lý những con người của mình, rồi thu hút những nhà đầu tư, những cái người cung cấp cho mình, vân vân. Monetizing and running monetary operations. Rồi giám sát và quản lý những cái công việc tài chính khác, vân vân. And growing this kind of activity global, sustainably is difficult. Và lại còn cái chuyện là mở rộng ra, tăng trưởng và mở rộng trên thế giới nữa thì cái này cực kỳ khó khăn. So I want to say, if you want to climb this mountain, it's up to you to make the decision first of all. Cái điều tôi muốn nói đấy tức là nếu mình muốn leo cái ngọn núi này thì chính mình là người ra quyết định. Everybody wants $1 million. Ai thì cũng muốn là mình muốn $1 triệu cả. But not everybody is ready to climb the mountain from the ground up. Nhưng mà có ai sẵn sàng bò từ dưới mặt đất mà lên được đỉnh núi không ạ? I ask all of you in this room, what do you want? Thế cho nên là chúng tôi cũng muốn hỏi từng người một trong phòng mình. What Mình are muốn you, cái gì? what are you ready to do? Và mình sẵn sàng làm những cái gì? It boils down to this. The responsibility of owners of the success of any venture is undividable. Và tôi cũng muốn dùng một câu bằng tắt, tức là cái trách nhiệm của người làm chủ, người sở hữu cái ý tưởng đối với cái thành công của một cái công việc nào bất kỳ là không thể nào chia sẻ cho ai được. The only relief is ownership can be divided. Mặc dù cái gọi là cái tập thể làm chủ hay trách nhiệm có thể, cái trách nhiệm của người làm chủ là không thể chia sẻ, mình là người nêu ra từ đầu, nhưng có thể là trong cái quá trình quản lý mình có thể chia sẻ. So I want to share with you a vision for future for you, for Vietnam. Cho nên bây giờ tôi cũng xin được chia sẻ cái suy nghĩ tôi về tầm nhìn của Việt Nam, đối với Việt Nam. You have to first of all help each other across sectoral borders, regional borders. Đầu tiên thì tôi nghĩ là chính những người Việt Nam là phải hỗ trợ cho nhau để mà vượt qua được những cái rào cản trong mặt khu vực hay là giữa các thành phần kinh tế. And in a way become one. Và để cho chúng ta cũng có thể hoạt động như một hệ thống nhất. For the deepest impact, you need those who work in universities, inspire them, the faculty members who have passion about enterprise, reach out to them, work with them. Thế thì đầu tiên hết là phải làm sao kết nối được với những người giáo viên ở trong các cái trường mà có những cái đam mê, có những cái tâm huyết về sáng tạo khởi nghiệp, thì mình làm sao kết nối được với họ. Nobody but people in university can create knowledge. So if you are outside university and you think you need more knowledge, work with the university people. Thế thì trường đại học ra không thể có cái nơi nào khác mà tạo ra được kiến thức, đúng không ạ? Cho nên nếu mà mình mong muốn là tạo ra kiến thức và hỗ trợ cho doanh nghiệp thì chắc chắn có cái cách là chúng ta cùng làm với các vị trong trường đại học. And this is not non-profit activity that I'm talking about. You have to engage together in ownership of companies, become co-owners and creators yourself, not just from outside, shout from outside companies, but go inside, take risk, be exposed. Và cái ở đây chúng tôi không nói tới cái chuyện tức là đi xin cái tiền ở bên ngoài vào, mà chính bản thân chúng ta là chúng ta tâm từ kết nối và chúng ta gọi là cùng sở hữu một cái ý tưởng mà một cái công việc, cho nên là chúng ta thực sự phải là đưa thành một cái quy trình gọi là từ chúng ta, từ bản thân chúng ta chứ không ở trong chuyện bên ngoài trước. Something that is in your own hands, is that not great to have something in your own hands? Thế thì rõ ràng có một cái điều gì đó mà từ tay ta quyết định là chẳng phải cái điều hay hay sao? For the deepest impact, the first you need is an expanding partnership between faculty members of different universities. An expanding partnership between faculty members of different universities. Thế thì để chúng ta có được cái tác động nó lớn hơn nữa thì đầu tiên hết là chúng ta phải có mối quan hệ đối tác mở rộng giữa các giảng viên của nhiều các trường đại học khác nhau. If you have that, then next, if your students can be inspired to work with real companies, perhaps set their own companies and solve actual real life problems, you have an army to work with. And if you then have what I call curious inventors and entrepreneurs who are willing to work with you and with the students, now you start to have pieces of ecosystem.
that are paid for resources, lecturers, professors, students. This is a resource entrepreneurs could utilize better, but not like utilize like in a negative way. Co-create, there has to be partnership all along. Thế thì thứ hai nữa tức là những cái em sinh viên mà tâm huyết và rất là mong muốn được thực hiện, thì nếu mà các giảng viên mà có những cái em sinh viên tâm huyết muốn làm việc trong các doanh nghiệp hay là muốn lập ra các doanh nghiệp như vậy thì rõ ràng mình đã có một cái lực lượng quân đội hùng hậu chính là các em. Và tiếp theo là có những cái, nếu mà có những cái nhà đầu tư, những cái người doanh nghiệp rất là tò mò thì rõ ràng là chúng ta có thể tận dụng, bởi vì chúng ta phải là tận dụng theo nghĩa đen mà chính bản thân họ có thể chi trả, họ có thể trả để chúng ta được để có được con người làm việc, để có những ý tưởng. Cho nên là những cái thành phần như thế này chính là cùng phải cộng tác với nhau và cùng sở hữu những cái công việc. The three first steps of this process, to have the faculty, the students, and those entrepreneurs. It is difficult to get that thing going, believe me, but the most difficult, the one that nobody has almost, is the fourth element. To have individuals, alumni members, leaders of local society, executives, entrepreneurs who already have companies ongoing, as individuals, to be available in co-entrepreneurial role together with the three other groups. Now, co-entrepreneurial together as a partnership, not separately, together. Và tôi nghĩ chắc chắn mọi người phải đến tôi rồi, vì chắc chắn là mọi người cũng hiểu, tức là để kết nối được 3 cái thành phần đầu tiên là đã rất là khó rồi, đúng không ạ? Và để cho cái 3 thành phần này mà đã bắt đầu hoạt động đã khó rồi, nhưng mà cái điều còn khó hơn nữa, tức là cái vòng 4 này, tức là làm sao để có từng cá nhân, những cái người ví dụ như là các cái cựu sinh viên của trường, hay là những cái người tổng giám đốc của những công ty, những người đã lập ra doanh nghiệp mà họ hỗ trợ như những cá nhân chứ không phải là như cái thành phần thứ 3. Thì để cho hỗ trợ thì cái này mới là cái điều khó hơn nữa. This is how Silicon Valley works, but they do not need a centralized or an organized approach to this. That's how it works. Tuy nhiên cái này không phải là cái chuyện mà cần phải có một cái bên gọi là đứng trung tâm đứng ra để mà tổ chức hết tất cả những cái này, với chính vì vậy cho nên nó rất là đa dạng. We must not imagine that busy people who are successful out there in the world, that the entrepreneurs, the startups need the most, would come for free and help the startups. They would not come for free and pro bono. Thế thì rõ ràng chúng ta cũng biết rằng là những cái người mà thành công và những người mà bận rộn, những nhà kinh doanh đó không phải tự nhiên bước vào và làm không công cho cái việc của chúng ta, đúng không ạ? Chắc chắn không phải là làm không công, chúng ta đừng hy vọng như vậy. We should not pay a cent for their time, but actually enable them to invest their time. Và tuy nhiên cái điều quan trọng là chúng ta cũng không kêu gọi họ làm từ thiện hay là chúng ta cũng trong đời, nhưng mà làm thế nào để chúng ta thuyết phục được họ là đầu tư cái thời gian của họ trong cái việc hỗ trợ như này. Unlike in Silicon Valley, where this system produces isolated good things, in Vietnam, doing this in an integrated way together, you would beat Silicon Valley, because you could actually, from this activity, produce products, new businesses and enterprises as research outcome. Rõ ràng á, mọi người thấy ở bên thung lũng Silicon nó thật ra là mỗi một bên là những cái doanh nghiệp rất là thành công, nhưng thật ra là họ không có kết nối với nhau, họ làm một cách tách biệt với nhau. Cho nên thật ra nếu mà chúng ta có được cái sự kết hợp của tất cả những cái này rồi thì chúng ta thật ra có thể làm tốt hơn cả thung lũng Silicon nữa. And you would be able to produce those creators of companies nobody can. Và lúc đó mình có thể tạo ra được những cái người sáng lập những cái công ty mà không có ai có thể bằng mình được. And those enterprises the country needs so badly. Và chính là cũng từ đó tạo ra được những doanh nghiệp mà hiện nay đất nước đang rất cần. And last but not least, return on investment on everybody. This requires more than normal from faculty. This requires more than normal from students. More than normal from startup entrepreneurs, and definitely more than normal and average from any executive entrepreneur out there to help. Everybody needs to invest more. So we have to appreciate, we have to make sure everybody can have a piece of the pie. Và cái điều cuối cùng nữa làm sao để nó có cái lợi ích cụ thể, gọi là trong kinh tế chúng ta nói là hoàn vốn sức đầu tư. Thật ra cái này chỉ chẳng phải là đầu tư về tiền bạc không thôi, mà cái này phải hoàn vốn trên cái mức đầu tư công sức tiền bạc của mình, và nó phải là hơn mức bình thường đối với cả giáo viên, cả sinh viên, cả doanh nghiệp và cả những cái người hỗ trợ kia. Như vậy là rõ ràng chúng ta cần phải nỗ lực rất nhiều. So my conclusions for Vietnam. Tôi cũng xin được đưa ra kết luận trong tình hình Việt Nam. I cannot stress enough
the policy commitment for startup nation makes everything possible. Thế thì tôi nói thế nào cũng không đủ, là bởi vì hiện nay tất cả các quốc gia đều mong muốn là hỗ trợ và nâng cao và hỗ trợ cho các startup. Like Finland, though, only the new generation can bring the change. Thế thì cũng giống như là Phần Lan thôi, chỉ có những cái thế hệ mới có thể tạo ra được sự thay đổi. We have to learn how to empower and enable them for making the change happen. Thế thì chúng ta chỉ có thể là học cái cách để làm sao trao sức mạnh cho những thế hệ mới đó để từ họ tạo thay đổi. In my experience, living in Vietnam for 3 months, Và tôi mới có sống ở Việt Nam có 3 tháng thôi. I think the biggest chance you have is to learn how to share ownership, share leadership, share responsibility, trust each other. Thế thì từ cái kinh nghiệm 3 tháng sống Việt Nam thì tôi cũng nghĩ rằng là có lẽ cái điều quan trọng của Việt Nam đó làm sao học hỏi cái cách mà cùng với nhau làm chủ, cùng chia sẻ trách nhiệm, cùng chia sẻ cái sự lãnh đạo. So I urge and insist you don't even try to do it just among yourselves, but always know there are people like the Finns, many other people who need also to work with other people. So the Finnish-Vietnamese partnerships are a good beginning, but just a beginning, not the end. Và ngoài ra chúng ta cũng có một điều quan trọng nữa, tức là không phải chỉ là học cách chuyên nghiệp, tức là chia sẻ trách nhiệm rồi là tính làm chủ rồi lãnh đạo vân vân trong cộng đồng của mình có sẵn, mà là mình cũng luôn luôn nhớ rằng là có nhiều người khác, những nơi khác cũng mong muốn được chia sẻ và cũng mong muốn được cùng làm việc như vậy, và chính vì vậy mới có cái quan hệ đối tác, chương trình đối tác của Phần Lan Việt Nam. Tuy nhiên cái này chỉ mới là bắt đầu thôi và không phải là cái kết thúc. In the interest of time, Mr. Chairman, if you don't mind, I propose we move the questions and answers to the panel session just to make time for all the presentations. Xin cảm ơn. Vâng, xin cảm ơn tiến sĩ Marco Seppa. Để tiết kiệm thời gian thì cái phần trao đổi thảo luận chúng tôi sẽ rời xuống phía dưới. Tuy nhiên nếu có quý vị nào có một câu hỏi rất là nhanh thì chúng tôi có thể luôn từ bây giờ. Một điều mà tôi thấy là một điều mà chúng ta có thể nhận thấy rằng là cái quyết tâm của Việt Nam chúng ta trở thành một quốc gia khởi nghiệp hiện nay đã được biết rất nhiều trên thế giới, và chúng ta cũng thấy rằng như tiến sĩ Marco Seppa đã nhấn mạnh thì khởi nghiệp và đổi mới sáng tạo thì nó thậm chí còn phức tạp hơn cả khoa học tên lửa nữa. Nó không phải là câu chuyện hoàn toàn là đơn giản là ngày một ngày hai. Chúng ta còn phải nghĩ đến một cái đỉnh núi tri thức mà chúng ta phải trèo từ từ chứ không phải có một con đường tắt nào cả. Tiếp đến thì có bài trình bày lần thứ hai của giáo sư Peter Kelly. Ông Peter Kelly là người Canada nhưng là giáo sư của 3 trường đại học tại 3 nước khác nhau trên thế giới. Ông đi khắp nơi trên thế giới, tham gia rất nhiều, không những chỉ giảng dạy mà tham gia tư vấn các doanh nghiệp, và ông có nền tảng kiến thức rất lớn, không những là chỉ về lý thuyết mà còn về thực hành. Và hôm nay ông Peter Kelly sẽ có bài trình bày giới thiệu về thiết kế ra một cái hệ sinh thái khởi nghiệp và đổi mới sáng tạo mà nó tạo được một tác động lớn. Vâng, xin mời ông Peter Kelly.